Không mà cái này sinh nhật em cũng vừa qua không á. Chết mấy. Không thế. Nhà em vừa qua đó. Quay lên rồi kéo mình kia. À quay tay chém hai đứa. Ok, hồi xưa là tôi là chùm bao đao, hôm nay là tôi là gọi là gì, anh đu một chữ đó. Như vậy đó mới đặt được cái nền Việt Nam lên. Khổ lắm. Chúng tôi là những con chim én nhỏ nhỏ để nó ăn lại mùi xuân cho nền Việt Nam này. Mưa rồi. Quay á. Chó sủa em sao? Sao? Chó sủa em sao? Chó sủa em sao? Chó sủa em sao?